Tôi đã từng mơ trở thành một người hướng dẫn viên, được ăn những món ăn ngon, được ở những nơi sang trọng và được đến những nơi tuyệt vời nhất trên thế giới này. Và tôi đang thực hiện giấc mơ đó. Công việc của tôi phải thức dậy khi mọi người vẫn còn đang chìm trong giấc ngủ. Tôi bắt đầu một ngày làm việc mới khi tôi nhận được cuộc gọi từ số điện thoại quen thuộc của công ty. Ngày làm việc mới của tôi được bắt đầu. Người ta vẫn thường ví người hướng dẫn viên giống như một kim chỉ nam, một kim từ điển sống biết đi. Và đây là công việc quen thuộc của tôi. Và đây là người đồng nghiệp của tôi. Nghề của chúng tôi được ví như làm dâu trăm họ. Nhưng chúng tôi vẫn luôn yêu công việc này. Và để theo đuổi đam mê, tôi cũng như rất nhiều người đồng nghiệp khác đều phải trải qua quá trình rèn luyện. Và nơi để tôi bắt đầu thực hiện giấc mơ đó, CHD9, CLH7. Chén rượu xuống cho bớt lè nhè, anh cười bộ con lê, em tháo khăn quàng cổ, anh tạm rời bàn làm việc cùng em xuống phố đón mùa phượng nở. Em ơi lên xe mình đi thôi, đời mình khi chế lúc vội, bao lâu rồi ta không nghỉ ngơi để thân thể dẻo hụt hơi. Tuổi trẻ có được bao nhiêu nào, chớp mắt đã 30 rồi, lần cuối mình ngồi với nhau từ khi nào mà vẫn phải chờ đợi. Ơi loài người này rất vội, em ơi cứ sống sao cho mình thấy vui, sống như ta chưa từng được sống. Cầm bàn tay nhau đi qua đêm dài. Ôi trên này mình cùng nhau khoác vai đi từ sáng tới đêm. Hát lên như chưa từng được hát. Vui này thôi ai biết mai sau. Em ơi, đời loài người này ngắn lắm, cứ chi ai ôm hết âu lo. Sống như ta chưa từng được sống. Cầm bàn tay nhau đi qua đêm dài. Mai này có ra sao thì em hãy nhớ bao nhiêu sầu lo sẽ qua màu, mọi chuyện sẽ ổn thôi khi ta còn yêu đời. Bao nhiêu gian nan sóng gió cũng khó ngăn cho đôi môi ta nở cười mà ông ơi, cuộc đời này còn dài được bao lâu, đôi chân ta đã đưa ta lang thang đi xa những đầu. Chớp mắt tuổi trẻ rồi cũng sẽ trở thành ngày hôm qua, nên ta cứ sống vui đi vì hôm nay là món quà. Và chúng ta đang trải qua những ngày đẹp nhất trong cuộc đời, dù đã có những lúc thất vọng chán trường mà nước mắt chưa buồn rơi. Đã vui được mất từng đánh cực tất vào cuộc chơi, rất nhiều lần vấp ngã nhưng vẫn bất chấp tất cả, không chịu buông xuôi, sống trên vai cho tuổi thanh xuân.